Will the virtuous Sangha, out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Hướng đến đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhật thiết chúng sanh, hình chuyên diệu pháp vương giáo đạo ngã mùng, như há liêu sanh thoát tư lý khổ đạp là tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedo Ye Alahadi Samyao Samputo Xie. Namo Tarakta Toya Daya Alahade Tamil Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. And now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one sure and actual principles. Wu shang sheng she wei niao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jie wen de shou chi yan jie ru lai zheng xu yi. Of Buddhas and Bodhisattvas, Venerable 6th Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Left-Home people, and all good no advisors in Mito Phật. Chúc Phật Bồ Tát liêu trụ sư phụ sang rần,各位chủ gia rần,各位sang trí sư Mito Phật. Chư Phật Bồ Tát kính thưa lục tổ, Hội thượng Điên Hóa, quý thầy cô và quý vị chị trí thức hay Thầy Phật. Today is the 23rd of September. We are at Blue Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. Currently, we're on slide number, what number? 457. Okay, if she says so, 456. Okay, what is this? Why are we doing this? Sao mình làm cái chuyện này? You see, when you go to a Buddhist temple, quý vị tới cái chùa, okay, let's say Hinayana temple, a Theravadan temple, quý vị tới cái chùa, chẳng hạn chùa Tiểu Thừa đó. You see that, you know, people would love to teach you meditation, thích dạy cái vị thiền. Okay, this is one of the Buddhist strengths. The Buddhist meditation is probably the most advanced meditation techniques in the world. Cái thiền Phật giáo mình là cái thiền mà giỏi nhất trong thế giới này. No two ways about it. Okay, and you go to a Thai temple or a Myanmar temple or and so forth. They will teach you meditation. Okay, dạy cái vị thiền. And you go to meditation class out there. Khi thì học tới cái lớp thiền ngoài kia, they will show you how to meditate. And then that's the primary form. There's a primary teaching format of meditation. Thường ta làm như vậy. That's why most people, when they meditate, they go to a place to meditate. They meditate and then they get up and they leave. Thường người ta tới thiền, xong thiền xong đứng dậy ta bỏ đi.
In our place, when we teach meditation, cái chùa chúng ta, cái dạy thiền đó, we sit with you, chúng ta ngồi thiền với quý vị. Because when we do that, it helps make it easier for you to meditate. Tại sao chúng tôi ngồi chung với quý vị? Tại vì ngồi chung như vậy khiến quý vị ngồi dễ hơn. What happens when you meditate? You want to meditate with someone better than you. Quý vị thiền muốn ngồi cái cạnh người mà giỏi hơn mình. You sit and meditate near someone who's not as good as you are. It makes it harder for you to meditate. Người trình độ thấp hơn khiến quý vị khó ngồi thiền hơn. Whereas this is why we make a point to meditate with you. Bởi chúng tôi bỏ thì để mà ngồi thiền quý vị. Because that's how you can enjoy the meditation experience a little bit more than otherwise. Nên giúp quý vị một tí. Okay, that's the first thing. Okay, that's why I still spend time meditating with the class on Saturday morning. Bởi cá nhân thầy vẫn ngồi thiền quý vị như thế. One day when I'm too busy, I have to stop doing that. Ngày nào đó thầy bận, thầy phải ngừng làm chuyện đó. And my students will take over. Trò thầy sẽ thay thế thầy làm chuyện đó. And many of my students level is pretty high. Trình độ học trò thầy đã cao rồi. Thành ra cái đó cũng quý vị cũng mất mát nhiều. So you won't be losing much at all. Now, and then we spend time talking Dharma to you, speaking to you. Rồi bỏ thì giờ nói pháp cho quý vị nghe. The Dharma we speak to you during a meditation instruction talk actually comes from this sutra information. Thực ra cái pháp như tôi nói quý vị nói pháp cho quý vị nghe trong mấy cái lớp thiền đó, thực ra xuất gốc từ cái giáo lý của Phật giáo. Okay, why do we do that? We do that because if you meditate and listen to the Dharma, you progress 2 times at least faster than otherwise. Tại nếu quý vị ngồi thiền mà biết nghe pháp, nghe đúng pháp á, thì quý vị sẽ tiến bộ ít nhất là gấp đôi, lẹ hơn gấp đôi. This is why we spend so much time speaking Dharma to you. Bởi vì vậy chúng tôi bỏ rất nhiều thời giờ nói pháp cho quý vị nghe. Alright? Any questions? Now you understand why is it for the last 13 years of teaching meditation, I've been speaking 13 years worth of meditation dharmas. Tại 13 năm qua thầy dạy thiền, khi nào thầy cũng nói pháp. Every single time, without fail, because it helps the students improve a lot faster than otherwise. Tại vì giúp những người thiền sinh tiến bộ lẹ hơn nhiều. It's very fast. Okay? This is why when you go out and teach meditation, you have to speak to them. You don't just show them, oh, you cross your legs and you pray to God or something like that. You have to explain to them why. Thành ra mình dạy thiền, quý vị dạy thiền phải chỉ tới cái phương pháp. Xong rồi giảng nghĩa nói pháp cho người ta nghe. Okay? To me personally, the instructions are more important than the sit itself. Thầy biết cái nói pháp nó quan trọng hơn là ngồi thiền nữa. Because I know a lot of people, they only want to listen to the lecture and they progress like heck over the years. Có những người chỉ thích nghe giảng kinh thôi chứ không muốn ngồi thiền. Mà họ tiến bộ dễ sợ. Okay? And it's kind of cool experience. I've been watching all these people. Some people meditate only, some people meditate, listen to Dharma, and some people listen to Dharma only. See how they compare. Thầy quan sát cái người chỉ thiền thôi, cái người chỉ nghe pháp thôi, cái người vừa nghe pháp vừa thiền, cái sự khác biệt là sao? All right. So we are on slide 357, I guess. 457. So this is a sutra. This is a teaching from a enlightened being. Typically, it's the Buddha who teaches these things, and then it's recorded in the form of sutra. But in this particular sutra here is very unusual because it's spoken by a patriarch, which is the enlightened disciple of the Buddha.
certified enlightened. Đây là cái kinh Lục Tổ, nói từ mấy vị tổ sư dạy. Okay. So that's probably the only sutra in a Buddhist canon where spoken by his disciple. Đây là cái kinh duy nhất trong cái kinh tạng của mình mà một ông tổ nói, chứ không phải Đức Phật nói. Okay. So these are his teachings. Đây là những cái lời dạy của ông tổ này. Text meaning his original teaching. Ordinary people think of the heaps and realms as dualistic. The wise man comprehends they are non-dualistic in nature. The non-dualistic nature is the Buddha nature. Chinese, yun, chu, yu, jie, phản phu jian chu trở, liao tá, chí sinh wu wu chu sinh, chí sư phổ sinh. Uẩn và giới phàm phu thấy có hai, chớ trí giả thấu hiểu, biết tánh nó vốn chẳng hai, tánh chẳng hai tức là Phật tánh vậy. Okay. Now we have some new people here, so let me elaborate a little bit for their sake. Okay, the original text we took from is from Chinese. Okay, that's why you see the red characters there. These are the texts that my late Chinese teacher used for his explanation. And then the English is a translation. And why do we keep all three, English, Chinese, and Vietnamese? Because first of all, we preserve the Chinese text because the Chinese text is very profound. Tại sao mình có ba cái ngôn ngữ luôn? Tại vì cái tiếng Tàu là cái mà Ngài Thiện Hoa Ngài dạy. Cái tiếng Tàu là cao siêu nhất. The Chinese highest level, most precise. Hello. Oh, thank you. Lantern. Oh, is that part of a lecture? For the prize for the kid. Yes, part of the lecture. Lantern. Okay, so tomorrow is a Mid-Autumn Festival. So I'm told that I need to work this into my lecture. Có người nói ngày mai Trung Thu thì thầy phải giảng về cái Trung Thu ngày hôm nay. Giảng, and this is the prize. If you answer the questions right, you get a lantern that you can use tomorrow. Okay. So now the kids back there, and this is part of our Buddhist torture. We force our kids to cross their legs for an hour before they get the prize. Con nít ở đây khổ lắm. Muốn được giải thưởng là phải xếp bằng chịu đau cả 1 tiếng đồng hồ. Okay, hey kids, look at this. Okay, an hour and a half. Do I hear an hour and a half? Full lotus? Okay, there you go. Text, that's a new statue right here. You could have guessed, yeah. The carving is exquisite. The detail is all there. Chinese. Yeah. So anyway, the Chinese are the most profound, the most accurate. Thành cái chữ Tàu á, cái kinh mà cái chữ Tàu á, là kinh điển này là chính xác mà cao siêu nhất. And then you translate into English because most people here do not recognize Chinese characters. Rồi mình phải dịch ra tiếng Anh. Tại sao vậy? Tại vì tiếng Anh người ở đây không ai hiểu tiếng Tàu thì hiểu tiếng Anh dễ hơn. So what happened is helpful for you to have to read in English. However, there quite a bit that gets lost in the translation. Sự thật các quý vị biết không? Dịch ra như vậy mất mát nhiều vậy sao? You could say that because English doesn't have the same concept, the vocabulary is not there. Có thể nói là tại tiếng Anh nó cái ngữ, cái văn từ, cái ngôn ngữ nó chưa có cái sự thâm sâu, có những cái danh từ không có. Okay. But also, it not just be lack of the vocabulary, mà riêng về cái ngôn ngữ nó thiếu. Okay. But the main problem is really not vocabulary. The main problem is the translator. Vấn đề khó khăn nhất là cái người dịch.
Because how can you translate accurately the wisest person, namely the Buddha? Okay, what he means. Làm sao mình dịch được cái ý nghĩa, cái ý tứ của một cái người mà có trí huệ cao hơn mình được như Đức Phật. Kinh là Đức Phật dạy, kinh là kinh Lục Tổ giảng. Làm sao mình cái trí huệ bằng Lục Tổ đó? Thành khi mà ngài nói như vậy, mình dịch đó, nó mất nhiều đó. You lose quite a bit actually, personally. Okay, so that's why we try to translate for you so that you can learn something, then better than nothing, let's face it. But we keep it, we preserve the Chinese so that in the future, if you want to dig deeper into the Buddhist teaching, you can refer to the Chinese. Chúng ta vẫn giữ cái ngôn ngữ tiếng Tàu. Trong tương lai những cái người mà muốn học về cái chiều sâu hơn đó, okay, muốn vượt qua cái sự hiểu biết mà mình có ngày hôm nay đó, thì phải trở về tiếng Tàu mới có. You have to go back to the Chinese, and this is you use as a reference. And Vietnamese because my cook is Vietnamese, so unless I make her happy, she's not. We won't have any food to eat on the weekend. Lý do mình có tiếng Việt là tại sao? Tiếng Việt là tại những cái đầu bếp toàn là người Việt không à? Okay. Mà không có nói tiếng Việt chắc là cuối tuần không có đồ ăn. Alright, so that's why there are 3 languages. Okay. Hey Brady, how is Europe? It was wonderful. I had a great meditation session with Bruno and Miguel's group. Oh, you went to Lisbon? Yes, and got to see all around Lisbon and down south some of the beach areas. Oh wow! You went to Lisbon specifically to see them? I was in Paris for 3 days and then took the high speed to Barcelona. TGV? And then got over to. Wow! So you went to France and then Portugal. Okay. Nice. Yeah, you should have known we asked you to bring back some olive oil. I love the Portuguese olive oil. Huh? Plenty of that. Plenty of that. Oh, yeah. All right. Let's see. Going to slide 458, 458. Feel free to move about because the lecture is 2 hours. We are crazy here. So I know most of you cannot. Newcomers cannot sit for 2 hours. Mấy người mới tới ngồi 2 tiếng không nổi đâu. It's not uncommon for our people to lie down and say, okay, so what have you got? How much longer? Thì mình thoải mái lắm. Traditionally, the Chinese they take this very seriously. They sit there and they suffer in misery for 2 hours and they never come back again. That's why you don't see any Chinese, most of it. Thì đừng đùa. Nói là cái lớp như vậy giảng kinh mà là 2 tiếng đồng hồ luôn, ngồi đau chân vậy sợ đâu. Tại mấy người Tàu là chạy dài hết. Okay. Heaps. This is a Buddhist concept. Cái uẩn là cái ngôn ngữ, cái Phật học. Heaps is a Buddhist concept that's only available in Buddhism. There's no such concept in other religions. Cái uẩn là một cái khái niệm. Are you done with the Guan Yin statue here? Because I cannot see the lady who just came back from Myanmar. Thầy phải dọn cái này chứ không thấy được cái mặt của cô thân hương. 2 tuần không thấy rồi, tháng không thấy rồi. Okay. She's going like this and I'm going like this and we're going like this constantly. 2 cái người cứ tránh qua tránh lại hoài. Okay, xin lúc chóng mặt quá. I'm getting dizzy. So heap or
it's the translation from the Sanskrit word which is Skandha. It's cái uẩn là cái quan niệm Phật giáo mình mới có. Because those are the five. Yes. Yun, in, yun. The two writings. Yun, which is the one you saw earlier. This is yun, pronounced as yun. And there's in. Yeah, in yun. Okay. There are two different ways to pronounce it. Okay, in Chinese. But it comes from Sanskrit, which is Skandha. Okay. All right. Yun. And those are the 5 characteristics of the ego. Uẩn là 5 cái đặc tính của cái bản ngã của mình. You know ego? Ai biết cái ngã không? Bản ngã. Ego. What? You call it ego? No, I call it ego. It's more distinctive. Yeah. Ego too vulgar. Yeah, too commonplace. That's what we say. That's the word. Yeah, ego. Ego, like that waffle thing from Albertsons. Huh? You want to make sure nobody understands you, just keep saying it. Right. It's make it more mystical. Yeah. No one gets it. Ego. He keeps on talking about ego. The Buddhists are strange. You know, if we talk ego, it sounds like Freud or something. No, we're not interested in Freud. This is Buddhist Freud. Bản ngã là vậy. So the ego, the self, okay, cái bản ngã nó. There are 5 characteristics that make up the self. Cái bản ngã nó có 5 cái ngã. This is what Carl Jung, Freud, and all the shrinks haven't figured out yet. Đây là cái người khoa học gia, những người tâm lý học vẫn chưa hiểu cái chuyện này. That's why, because they don't understand this, they don't know this, that's why they can spend eternity researching the ego and they will never understand it. Tại vì họ không biết 5 cái bản đặc tính của cái bản ngã, tại nó họ có thể không thể nào họ hiểu được cái bản ngã. That's why they never make through. They have never have a breakthrough at all, ever. Okay. So for us, professionals, Buddhist professionals, we have, the Buddha taught the ego actually has 5 characteristics. You need to recognize how your ego, the self manifests. Thành cái bản ngã học để làm gì? Để biết cái bản ngã mình đó. Học cái uẩn để biết cái bản ngã mình đó. Nó lộ ra sao? How your ego manifests itself. Bản ngã nó lộ ra chỗ nào? Is it clear? You cannot do research in the ego without knowing how to measure the ego. See, the scientists, the psychologists, the researchers, they don't understand they're supposed to measure along these 5 axes. The 5 what? 5 skandhas. Không biết họ, tại người khoa học gia không biết là cái bản ngã nó phải đo lường bằng 5 cái khía cạnh này. Okay? The ego manifests in 5 different ways, in 5 different aspects. Unless you measure them, unless you can get a hold, understand these 5 aspects, you'll never be able to grasp the ego. Mà quý vị không thấy được cái uẩn này, quý vị không thể nào chụp được cái bản ngã. Okay? So unless you understand, unless you understand these 5 aspects of your ego, you never be able to control your wife, for example. Okay, chẳng hạn như cái người chồng á, mà muốn điều khiển vợ mình á, okay, thì phải hiểu cái uẩn này mới có cái hy vọng là còng bả lại được. Got it?
You see, I don't know about you, Vicky, but I remember when I was married, I tried to control my ex-wife. No? Never happened? In mankind, it's unusual, isn't it, to control your wife? To try to control your wife. Text? You agree? You, you sound like Richard. So, isn't it a human pastime to try to control your spouse? Yes or no? Không phải ai cũng muốn điều khiển vợ với chồng mình, đúng không? Except the Kim Điền who's never know what it's like to be married. Có những người trễ chuyến đò rồi không bao giờ biết được cái vợ chồng cái ra sao hết. Okay? You only read it on the books, người chỉ đọc sách thôi. Xong rồi còn chỉ biết đọc thôi, chứ còn you have to be in the trenches to know what it's like. Yes? Phải lập gia đình, quý vị biết ở trong đó cái sự xung đột đó ra sao. Okay. So now, people of the world try to control our spouses. This is the favorite American pastime. And the Vietnamese, the Chinese, the Swiss, it's all the same. We all try to control our spouses. Quý vị biết không? Mọi người, chủng tộc, quốc gia, ai cũng đều muốn điều khiển vợ chồng mình. Yes or no? Anyone disagrees, please? Raise your hand. Ai không đồng ý giơ tay thật coi. Thank you very much. It's so dark here. So all okay? So in order to control your spouse, you need to measure. You need to see how to manipulate your spouse through these 5 heaps. Thầy muốn điều khiển người ta, vợ mình, chồng mình, là quý vị phải biết cách mà giật dây qua 5 cái uẩn này. Is it clear? Who says Buddhism is not practical? Quý vị biết không, cái lý thuyết Phật giáo mình đâu phải là lý thuyết, mà nó rất có cái thực tín ở trong, rất là xác thực. Okay? Questions? And I would venture a far text to say that the Buddha, he couldn't control his wife, so he left, studied, meditated, became enlightened. He said, now I got her figured out. So he came back to the royal palace. Yes? And he met his wife. And the wife gave him a cold shoulder and said, how could you leave me like that? Thế thì thầy, cái chuyện là chuyện thầy kể quý vị nghe, để riêng mình nói chuyện với nhau thôi. This is between us, okay? Okay? Do not tell others, please. This is I'm going out lên cái chuyện là thầy hơi quá lố một tí. Thầy có cái lý thuyết rằng đời xưa Đức Phật mà xuất gia cà độ tại vì điều khiển vợ mình không được. Thành ông phải bỏ cuộc, tôi phải kiếm cách nào mà tôi phát cái huệ ra để tôi dứt dây vợ tôi được. Ok? Thành ông đi tu xong rồi, ông đắc giác ngộ xong rồi nè. Ta về giật dây vợ mới coi thử có đúng thiệt rồi mình lại được. So after he became enlightened, he came back to the royal palace. He said, honey, I'm back. Ông về ông gặp vợ, nói này thiếp ơi thiếp, ta về rồi. And then wife says, you abandoned me for 20 years. Vợ nói, ông sao chàng bỏ thiếp 20 năm trời. Okay? And then Buddha says, wouldn't you like to wash my feet? This is India, remember? Ông Phật khéo lắm, Phật thò chân ra, chân đen thui à. You know, back then they didn't wear shoes, you know that? So when you go to someone's house, in terms of respect and being a good hostess, quý vị biết đời xưa người ta đi chân không. Thành ra khi mà tới nhà khách làm khách người ta ai lịch sự cũng là rửa chân chứ quý vị. Billy, pay attention to this please, don't fall asleep. Thì chân đen thui, so you show your black feet and then someone will wash them for you.
Okay, hồi xưa ấy, cái đen thui người ta phải rửa chân cho mình. Okay, and so the Buddha says, would you like to wash my feet? Okay, so anyway, the Buddha tried his Buddhist straight and resolve speak for themselves. Ngày xưa quý vị thấy Đức Phật lần đầu tiên thấy Phật và vợ cũ đó nói, em có muốn rửa chân đen của tôi không? Mình không biết bà trả lời sao, không có biên xuống sách này. Okay, but không bao lâu bà vợ bỏ đi theo mà học, mà tu học. But not much later, his wife Yashodhara also shaved her head. What for? My theory is that she wants to figure out how to control him. Rồi sau này á, bà Gia Du Đà La đó thấy nắm đầu ông Phật không nổi nữa, mới tức mình quá, cạo đầu đi. Con thấy không? Cái này có áp dụng chồng, cũng thể áp dụng con, cũng áp dụng con trai, con gái, con chưa sinh, muốn điều khiển nó phải giật dây nó bằng qua cái ngũ uẩn. So thành bà vợ bà đi cạo đầu để mà tìm cách để mà cầm đầu ông Phật lại. So his wife Yashodhara, now he found the husband again. He says, I'm going to find a way to control you like I used to. Sau này bà phải đi xuất gia, cô Cần Ngân biết không, để mà học cái pháp ngũ uẩn này để mà điều khiển Phật. Theo im lặng dưới vậy. Why is it so quiet? So how does the ego manifest? Thành ra cái bản ngã nó lộ ra bằng cách nào? The five things: form, feeling, thought, activity, and consciousness. 5 cái là sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Okay? There's 5 things. 5 cái này. These are the highest level Buddhist secrets. Đây là cái bí mật của Phật giáo mình. Please do not reveal this. Đừng có tiết lộ ta biết. So far, what does it mean? Sắc. What's form? Form, okay, is makeup and plastic surgery. Sắc là sao? Là son phấn và giải phẫu thẩm mỹ. You could explain form in the old ways, the Buddhist ways. Cái Phật giáo đời xưa giảng sắc là nói là traditionally the Buddha explained form as your body. Okay. Từ ngày xưa Phật giáo mình giảng nghĩa cái sắc là cái thân thể của quý vị. Yes, your hair, your eyes, your eyebrows, your nose, your thick lips, này nọ. Okay, but that's old way, old style. Nowadays, we define the body through plastic surgery and cosmetics. You cannot tell which part is real anymore. Anyway, I'm just joking. Maybe too much joking. Should be more serious. Don't nod your head. So form is physical body. Nói lại về cái sắc là cái thân thể của quý vị. Your body. So how does the ego reveal itself through the body? Thành ra cái bản ngã mình nó đổ cách nào qua cái sắc? By what? Being obsessed with it. Cái bản ngã cái vị đó nó rất là lo lắng về cái thân mình. Yes or no? Who brushed your hair this morning? Ai chải tóc sáng nay? Raise your hand, please. I mean, people are making fun of me. Mấy người chọc quê thầy. Okay? Who brushed your hair this morning? Huh? See? Thank you. Chải tóc. See? That's the ego is obsessed with the body, with how it looks, how people
perceive it. Cái bản ngã mình á lo lắng về cái bề ngoài của mình lắm. Okay, that is why we like flattery. Yes, thành ra mình thích được tâng bốc. Yeah, oh, you look so young. Sao mà trẻ dữ vậy? Oh, have you lost some weight? Mất số ký là không vậy? You look so nice coming back from Europe. Về đi chơi về xong trông trẻ ra. You look so young, so happy. You see? So people are so preoccupied with the form. That's why những cái bản ngã mình nó lộ ra, mình chấp trước về cái thân của mình. We're very attached. The ego is very attached to the body. Cái bản ngã mình nó rất là đam mê cái thân này. Yes? Yes. That's the ego right there. Gì thấy không? Nó lộ ra như vậy đó. And what's another way that the ego nó manifests itself? Một cách thứ nhì mà bản ngã nó lộ ra một cách nào? Là cái thọ, feelings. Feelings. Okay. I feel so good, sung sướng. I feel so happy, rất hạnh phúc. I'm so happy because lunch today is especially good. Ngài nói bữa nay tôi rất là sung sướng tại vì ăn trưa ngon quá. And I say, come back next Sunday. The food will be a lot better. We have a real celebration next Sunday. Nói là khi quý vị Chủ nhật tuần sau tới rồi coi. Tuần sau chúng tôi có lễ và có nhiều cái món ăn khác đặc biệt. Okay, so feelings, the ego wants good feelings. Cái bản ngã mình á, okay, thích có những cái cảm giác sung sướng. Yes. Except for those who are depressed, trừ ra những cái người mà bị chán đời. They like bad feelings, don't they? Mấy người chán đời là thích chán chường. Right? So feelings. People like good feelings, some like bad feelings, and so forth. But predominantly, people prefer to feel good feelings. Okay? The ego likes to feel good. Cái bản ngã nó thích cảm giác sướng. Yes? Alright? Question, ai thắc mắc gì không? Any example, any personal experience you'd like to share? Các ai muốn chia sẻ cái kinh nghiệm cá nhân quý vị về quý vị thích cái cảm giác sướng? Those you have nice feelings. So for example, this is why it used to be real popular. This Vietnamese monk who went around teaching meditation and says, when you meditate, smile. Đời xưa có một cái ông sư Việt Nam mà đi dạy thiền bằng cách là nói cái vị thiền mỉm cười tôi. It makes you smile during meditation, and they call it mindfulness meditation, and it takes off sky high. Okay, real popular. He started a smile meditation industry. Thành ra nhiều người ta thích lắm because he's banking on your ego wanting to feel good, feel happy with your meditation. Ta nói cái phương pháp đó họ thành công tại vì họ đi dụ quý vị cái cảm giác khoái lạc, tìm cái khoái lạc. Alright? Pleasure seekers, anyone? Các muốn đi kiếm cái sự vui thú không? Just me, huh? See, at least one of us is normal or honest. Alright? Number 3, manifestation of the ego. Cái khía cạnh thứ 3 mà bản ngã mình nó lộ ra is thoughts. Là cái tưởng gì sư cô già? Tưởng là gì? Sẵn. Tưởng là
Thoughts. Các suy nghĩ. Suy nghĩ. Thinking. What does it mean? I don't know what goes on in your mind, we're not sure. But I know that's không biết trong đầu quý vị đang suy nghĩ cái gì, mà thầy biết. I don't know what you're thinking about. What I do know is that you're thinking. Thầy không biết quý vị suy nghĩ cái gì, nhưng thầy biết quý vị đang suy nghĩ. Yes or no? Is it true you're thinking right now? Có đúng ngay lúc này là quý vị đang suy nghĩ? Yes or no? You're thinking right now. Three of us. The rest of you are sleeping. 3 người đang suy nghĩ, phần còn lại đang ngủ gật. That's the only time you're not thinking is that when you're sleeping. When you're awake, you're thinking. Lúc quý vị ngủ, quý vị không suy nghĩ, mà quý vị thức dậy, quý vị đang suy nghĩ. Yes or no? When you're awake, we think. And we're proud of it. Westerners are proud of it. Modern days people are very proud of the fact they can think. Cái người văn minh, đời đại văn minh này rất là hãnh diện, họ có thể biết cách suy nghĩ. They know how to think. They can analyze. They can reason it out. They can deduce things. They can, you know. In relation to the ego, isn't it? Or being attached to the thought. I'm coming to that. Thank you for asking. Về cái bản ngã, how does the ego manifest itself through thoughts, right? Thì cái bản ngã nó lộ ra bằng cách cái tưởng bằng cách nào? Yes, ma'am. I think, therefore I am. You think, therefore I am. She says, you think, therefore I am. Some kind of French thing, I think. Or could be, what's a statue? Is it in Stockholm? The thinker? I think, therefore I am. That's Pascal, I think. No? Descartes, yeah. See, the French are very proud of it. French says, I think, therefore I am. Người Pháp nói là tôi suy nghĩ, tức là tôi, có cái tôi. You see, there's an I in there. I rest my case. Thank you. Chứng minh quý vị thấy, tôi suy nghĩ, tức là tôi có cái tôi ở trong. There's the ego right there. I'm so me. Huh? Yes? Okay. So how does the ego manifest itself? Through thoughts. Thành cái bản ngã mình lộ ra bằng cái tư tưởng bằng cách nào? It thinks obsessively. Cái bản ngã nó cứ suy nghĩ hoài. Yes or no? Yes. The ego thinks, that's what it does. Cái bản ngã nó thích suy nghĩ. Phải không cô Quảng Ngân? Nhìn cái mặt cô Quảng Ngân, khi nào cô đang tính toán suy nghĩ. You look at Ngồi Diên, you know she's thinking, she's calculating. Đúng không? Cô em cũng vậy nữa. Her sister, same thing. And the sister-in-law, even worse. Mấy cô em dâu đó, em dâu còn suy nghĩ nhiều hơn nữa. And then the one behind there, oh, forget it. Don't even mention it. Còn cái cô sau kia là khỏi đừng nói suy nghĩ nữa. Okay. She would say, how can you live without thinking? Có người, mấy chị em nói, làm sao sống mà không suy nghĩ được? Huh? Right? How can you possibly live without thinking? Nó sống mà suy nghĩ. That's why you're so egotistical. Những người nói như vậy là cái người bản ngã rất là lớn. The people, listen, the people who says, I like to think, okay? You must think. Those people are very egotistical. Những cái người nhắc lại, nó nhỏ với nhau nghe. Những cái người mà nói là quý vị phải cần suy nghĩ, quý vị phải biết đắn đo lường. Những cái người đó, bản ngã họ cực kỳ lớn. Yes or no? That's when you meet those people, see, what do you do? You're so nice, you're so smart, you're so sharp, you know. And they love you for it. Mấy cái người ta thích như vậy, mình toàn phục người ta nói trời sao mà ông thông minh quá, cô thông minh quá, you're so smart, quá thông minh, tôi phục dễ sợ. I wish you could be as smart as you are. Their ego will love you to death. Mình định ta cái chỗ đó,
cái bản ngã họ mê mình tít thò lò. Thấy chưa? Tại vì cô biết làm như vậy, chồng cô sẽ nói không có người đàn bà nào mà hiểu tôi bằng cái vợ tôi. I tell you, hey, I tell you, if you tell your wife, you said, you know, you're so smart and you're so logical, you're such a good thinker. You tell her that, and she will never leave you. Because she'll never find anyone who appreciates her smart as much as you do. You've been doing wrong with Michael. You don't argue with him. You say, "Oh, you're so smart. I can't think the thing you do." You know, and you show that kind of appreciation. Can you name any other woman who can do that? All the other women say, "Like me, you like my hair?" Yeah, I rest my case. Quý vị thấy không? Quý vị mà khôn ngoan á, phải biết vuốt ve cái người đối tượng mình á, qua cái ngũ uẩn này. Mình khen người ta thông minh, khen người ta biết suy nghĩ. Không có người nào mà có thể khen khéo léo như vậy bằng người ta mê tít thò lò. Okay. Người ta nghiện cái khen của mình. They're so addicted to your praises because you praise the deepest part of the ego that no one else appreciates. Thấy được cái chiều sâu, cái chấp trước thâm sâu của cái bản ngã người ta, cái gì vuốt ở chỗ đó là nó mê tít thò lò. Còn Linh đó, nó gặp vợ nó cãi. Như young people, they see their wives, they say, "I'm the boss, I'm better than you, you're so stupid, I'm better, I'm smarter than you." Okay? No, you tell your wife, "Oh, how come you're so sharp?" Mình gặp vợ mình khen mình, "Trời ơi, sao em thông minh dữ vậy?" Mực ngọt cháy trùi em ơi. Đồng ý không? Hả? Có đồng ý mấy cô thân hương này? Không đồng ý. She said, Jin Xiang here is 120 years old. Cái cô này ít nhất 100 năm rồi. Đồng ý. Nói trời, sao đi trúng tim đen của tôi, té ra cuộc đời tôi mà sao có mình thầy mới hiểu tôi thôi. She says, "You are the first man who can understand me." Chứ còn gì quan trọng nữa cô? Vợ chồng con cái gì quan trọng? She says, "How come you keep on talking with husband and wife?" I say, "What else is more important? Your wife, your husband, and your children." No? And your girlfriend. Yeah. Đúng không? Phải biết. This is why you learn Buddhism, so you get along better with your husband. I'm crazy about you. You know? Mình đúng tim đen, nó mềm tít thò lò. Bởi Donna dở dễ sợ, cái hút đầu tới chồng của ai à. Quả Ngân như quýnh chồng nữa. See, Jin beats her husband into submission. Cô Khoa Ngân về nó, "Ông không nghe lời tôi không cho ăn." He says, "If you don't listen to me, I will not feed you." Cái đó là thiếu tâm lý. I mean, these people, they don't know how you know, psychology, you know, không biết cái tâm lý của cái người bản ngã. You see? Yeah. Đó có hiệu quả đâu. Việt Nam không cho ăn mình còn sợ, ở đây không cho ăn tỉnh bơ, chạy ra McDonald's. Okay, you got it? Activity. Number 4 aspect of the ego. Cái thứ tư là cái hành. Very hard to manipulate this.
so we can skip it. Okay, this is automatic. Okay, activity is the mental activities that's lower level than thoughts, deeper level than thoughts. Cái hành là cái hoạt động trong cái tiềm thức cái vị nó thấp hơn cái óc suy nghĩ cái vị đó. So it's very hard to see. You cannot manipulate this. Cái này khó mà giật dây người ta lắm. It's very difficult to manipulate people's activity. Khó cái này. So I don't advise you, okay, to do this. But nhưng 5, consciousness, there's a way. Số 5 là cái thức có thể giật dây từ được. There's a way to manipulate the ego through the consciousness. Có cách để mà giật dây cái bản ngã người ta bằng cái thức. How? Ai biết không? Sir, we can change subjects. Mình có thể đổi đề tài một tí, you know. Cái này là cái bí mật mình chỉ có người đàn ông có với nhau thôi. How do you manipulate the consciousness? Hypnosis. Thôi miên người ta. That's very low form. I feel it's so untruthful to hypnotize people. That's low. Cái mình thôi miên người ta, thầy nghĩ cái đó nó thô quá. Nó hạ cấp quá. Agree? Đồng ý không? Thôi miên người ta. Hypnotize them. Eat. It's not fun. You want a real person, not an android. Brainwash people. Nhồi sọ người ta. Brainwashing has to deal with thoughts. Xin. You brainwash people by planting thoughts in their brains. Okay? Nhồi sọ là phải nhồi bằng những cái tư tưởng. See, I'm an expert at this. You guys are not experienced. Rõ ràng cái vị thiếu kinh nghiệm. How do you manipulate consciousness? Yes? How? Yes, sir. No, hang on a second, sir, please. Cái ông có chồng đó. Cái anh có vợ đó. I mean, mình sao mình giật dây cái thức bây giờ? Hả? Cái gì? Sao? It says read the thoughts. No. It still has to do with thoughts. We deal with consciousness. Cái này cái thức rồi, không phải là suy nghĩ nữa. Yes, sir. So there's meditation and there's drugs. See, you guys have really, you live for your entire life. You don't know how to manipulate people's consciousness. Cái vì sống cả cuộc đời rồi, cả 100 năm rồi mà vẫn chưa biết giật dây cái thức người ta hả? You don't know, really? You don't know? Honestly, sir, you don't know? Oh, where have you been? Yes, ma'am. Feed them. Huh? Feed them. Feed them. That's form and feeling. You feed them, you give them a nice dish, lasagna dish, beautifully presented, that's form. And then they eat, that's feeling. And then they say, oh, wow, this is better than my girlfriend's. That's thought. And consciousness is what? Happy has to do with feeling. See, you guys don't know. Cái vị không biết gì hết. I feel sorry for you. How can you live like this? Cái vị cái thể sống với người khác. How can you live with others and not know how to manipulate the ego? Cái vị sống người khác mà không biết giật dây cái bản ngã người khác hả? Oh my God. There's an online suggestion. Online suggestion. People actually are listening online. Yes, sir. What is the online suggestion? By resonance, your character or you can somehow influence people. I'm not quite sure what's meant by that. By resonance?
Is it Chinese or English that you're giving me? The original From English. from English. Yes. So what is? Can they be more precise, please? Elaborate a little bit. How do you manipulate people's consciousness? Làm sao mình giật dây cái thức người ta bây giờ? Huh? How? Alcohol? No. Alcohol is poisoning. It's not manipulation. Rượu không được, cái đó vẫn không. You guys, oh my God, I'm so disappointed at you. You've been learning Buddhism from me for several years now. So you don't get it. Cái việc học theo thầy học Pháp 7 năm trời vẫn chưa học được cái Pháp mà giật dây người ta. You haven't taught you how to manipulate people's ego. Vẫn chưa được dạy cái phương pháp để giật dây cái bạn ai người ta. Yes ma'am, there's a woman back there. Sao giật dây cái bạn người ta bây giờ, cái thức người ta bây giờ? Làm sao? Bắt đầu mình đưa những cái ý muốn của mình cho cái tư tưởng người ta trước, sau đó mình mới vào từ từ chuyển qua cái tư tưởng của mình qua cho người đó. Gần đúng. Almost there. This woman is devious. Cái cô này ác ôn côn đồ. It's no such thing as 90%. Is there 100% or zero? Yes, sư cô già. This is a 95-year-old woman. Trước khi mình muốn chuyển người đó, mình phải tìm hiểu trước cái người đó là cái nư như cái nết, một cái ý thức người ta như thế nào, thích những cái gì, mình phải tìm cái chỗ của người ta thích ưa, mình phải đi vào chỗ đó. Yeah. See, Anna's coming at the right time. The only way to manipulate her husband, who is a lieutenant in the police force, she's learning how to do it. Perfect timing. Thông minh dễ sợ. This woman is good. She's so smart. What I'm manipulating? Her thoughts. Thầy đừng giật dây cái tưởng của sư cô này. Gần đúng. Almost there. Anyone else? The Vietnamese are very creative. They say, "Oh, this is what I do." When you have 3 generations living in the same house, you learn to manipulate everything, form, feeling, thought, activity, and consciousness. Mình sống trong cái đại gia đình mình phải giật dây, nó tự động rồi, đúng không? Phải biết phải giật dây cái sắc này, cái thọ này, giật dây cái tưởng này, giật dây cái hành này, giật dây cái thức. Nhưng điều thầy đi giảng cái ngày hôm nay rõ ràng làm sao giật dây cái thức người ta một cách hữu hiệu hơn. I'm only teaching you, all of them, how to manipulate the consciousness much better. Anyone? Ai biết không? Mantra, tụng thần chú. Yes, absolutely. You recite mantra. Yes, it will manipulate people's consciousness. Tụng cái thần chú sẽ giật dây cái thức người ta. Yes, which mantra? Thần chú nào? Huh? Give me one mantra. Like love me. Nói là bây giờ tụng thần chú nào mà làm người ta yêu mình? Không biết. What about give me money? For Oh, you guys are so evil. Mấy người này công nhận tà ác dễ sợ luôn. The 4 two hands and eyes mantra is to help others, not to manipulate others. Officially. Okay, thủ nhã là để giúp người ta chứ không phải để giật dây người ta. Chính thức mình phải nói như vậy. Okay, all right. What about the people who do not know mantras? Những cái người mà không biết Yeah. Call One Yin Bodhisattva. One Yin Bodhisattva does not help you manipulate others. For sure.
Thì cam đoan cái vị có thêm một tá không giúp cái vị giật dây người ta đâu. Never, will never ever. Trust me. Yes sir. Yes ma'am. How do you manipulate your husband's consciousness? Làm sao mình giật dây cái thức của chồng mình bây giờ? Anna, please pay attention. Tôi thấy tôi không buồn với ngã vậy. She says, I know this mantra from Cambodia, guaranteed success. Bùa ngải, voodoo. Yes, it works. Bên bùa ngải, yes, yeah. Yes sir. What else? The curiosity. Vẫn còn suy nghĩ, cái tò mò là còn suy nghĩ con. If your curiosity is based on thinking, on thoughts, okay? Okay? No. Anyone else? Yes, yes, ma'am. What? Hypnotize. We went through that already. Ooh, you evil. Ác thiệt, nhỏ này là ác. This woman is so evil. Mày xuất gia, nó là tài gia là chết, quý vị chết. It's a good thing she became a nun. Otherwise, if she's not a nun, the world will be in big trouble. Theo con nghĩ mình cũng có 2 tuổi nhà để mình có xích cái mạnh, người ta không giật dây mình được cho mình không đi dọn giật dây người ta. Mình có sức mạnh mình chống ra được rồi. Tưởng tượng không? It's wishful thinking. Anyone else? So you see, how do you manipulate the ego's consciousness? Làm sao mình giật dây cái thức của cái bản ngã mình? The ego manifests itself as a consciousness. What's consciousness? Cái bản ngã mà nó lộ ra cái thức bằng cách nào? Cái thức là cái gì? Thức là cái gì? Huh? What does it mean? Brady, what does it mean? Okay. Thức là sao? You're aware of something, yes? You're conscious of something. Thức là mình ý thức được, yes? Okay. So what are you aware of? See, this is why if you get to the level you can manipulate people into consciousness, you are so evil. This is why we don't teach you that often these techniques. Thành ra chúng tôi ít khi dạy quý vị những cái phương pháp mà giật dây người ta bằng cái thức. Thức là sao? Mình ý thức được người ta. What are you aware of? What? Hearing? Huh? Hearing? Yes? Through hearing? Through? Mắt? Yes? Sight, sound, smells, taste, Thank you very much. You aware of those? Right? Through your six sense organs. Cái lục giác quan quý vị, lục quan quý vị, nó ý thức được những cái bề ngoài. You see that? See how precise Buddhism is. Quý vị thấy Phật giáo mà chính xác dễ sợ không? When I explain to you, consciousness is through the six sense organs. It's, of course. I knew it. I knew it already. Quý vị biết rồi đúng không? When I explain to you, say, obvious, it's obvious. But it takes the Buddha to say, this is what you're doing. Ai cũng biết, mà Đức Phật mới phân tích một cách chính xác cho quý vị thôi. Không ai phân tích được như Đức Phật. Only the Buddha is so precise in his description. And once he describes it, oh wow, so trivial, so obvious. Isn't it fascinating? So profound and yet so simple. Thằng quý vị thấy Phật Pháp dễ sợ. Ai cũng biết cái chuyện này hết. Mà Phật phân tích ra quý vị nói, trời ơi, có gì, tôi đã biết cái gì rồi, mà đâu có ngờ nó giản dị như vậy. Yes. Mình chỉ là thúc liễm thân tâm để mình tu cho được chính xác được rồi là cái thức này tự trong óc mình moi ra chứ không có ở đâu đến mà cũng không có đâu có. Yeah, đúng rồi. So how do you manipulate people's consciousness? Mà sao mình giật dây cái thức người ta bây giờ?
All of you have been alluding to that. You're getting close. Cái vị nói, ai cũng nói quanh nó con nói đúng hết rồi. You know how to do it already, because I know you experience. You've been doing this. You just can't put your finger. You cannot articulate it. That's all. Tại cái vị phải biết qua cái trả lời cái vị á, chứng minh rằng cái vị đã chuyên môn giật dây cái thức người ta rồi, để cái vị không được mô tả cách chính xác như thầy thôi. You have a hard time describing it, putting a precise words like the way we professionals do, because that's what we do for a living. Okay? Thầy biết quý vị kinh nghiệm rồi, không có gì lạ hết đó. Hả? Sao đi manipulate cái gì sao? Yes. Yeah, she's revealing her own secret. Okay, this is what she does for, her entire life. Cả cuộc đời cô chỉ làm chừng đó thôi. That's how she's the matriarch of the entire family. Muốn làm chủ nhà đó phải giật dây nó hết, đúng không? I ask her, if you want to be a matriarch of the family, you need to manipulate them all. And she says, yeah, absolutely. You bet. Yes? Ask Anna. How are you to control your husband? Làm sao mình điều khiển chồng mình bây giờ? By manipulating him. Phải giật dây ổng. That's life. Đúng không con? Phải giật dây chồng nhé. Yes, sir. Hả? Lúc chiều, lúc đánh con. She said, when I manipulate people, do I sweet talk to them? I said, sometimes you sweet talk to them, sometimes you beat them up. Because you sweet talk to them too much, they get used to it. That's why every now and then, lâu lâu mình dỗ ngọt quá, nó quen rồi, lâu phải tát nó cái. Just kidding, we're very gentle. Mình đùa thôi, mình đàn ông không có vũ phu, okay? It's okay for women to brutalize men, but it's not okay for men to brutalize women. Vợ đánh chồng được, chồng đánh vợ không được. Chủ trương thầy như vậy đó. Okay, this is my principles, okay? All right. So, how do you manipulate consciousness? Sao mình giật dây cái thức người ta bây giờ? By knowing the likes and dislikes. Bằng cách là biết cái thích với cái ghét của người ta. Right? That's your wife does to you all the time. Vợ mình nó giật dây mình hoài như vậy. He says, can we go see my mother? You tell her. Nhà mình nói, tối nay mình đi thăm mẹ anh được không? He says, yeah, of course. Đương nhiên là trời, I would love to see her again. You know, she bakes this terrific cheesecake, and I can eat at least 2 of them per evening. And the husband look at her. No, you don't need any more cheesecake. Look at Brady. Oh, you're too obvious. Chả như nói là bây giờ vợ chồng mình tôi đi thăm mẹ mình được không? Thì về vợ cách giật dây một cách nào nó là đương nhiên trời, em thích gì đó, em thích mẹ lắm, thăm mẹ lắm. Tại sao? Mẹ nấu gì đó, nấu phở ngon vậy sợ. Mà ăn nhất một lần tới gặp đó em phải ăn 5 tô phở mới được. Ông chồng nhìn vậy đó, thôi bữa nay thôi khoai, tuần sau tới thăm cũng được. Ăn 5 tô rồi chết tôi rồi. Phải mua áo quần mới. Got it? Cô gọi Ngân bữa nay sao ngủ gà ngủ gật là trốn. Cô Dĩ put her head down. How does he know me so well? Sao mà ông sư mà tưởng ông khờ tới ông biết mình rõ như đi guốc trong rồng mình luôn vậy đó. Trời đất ơi. In summary, nói tóm lại,
You learn in Buddhism, the ego has these five different aspects of manifesting itself. Thành quý vị thấy Phật giáo mình hay vậy, sợ dạy cái vì sao là cái bản ngã nó lộ qua 5 cái khía cạnh khác nhau. They manifest by attaching the form, nó chấp vào cái tướng. Okay, I haven't told you this before. They keep on beating around the bush. You know that? Mấy người pháp sư ta giảng về cái này, ta nói quanh nó co. Okay, thầy giảng cái vị, thầy nói thẳng cái vị, cái bản ngã mình nó sao nó lộ bằng nó chấp vào 5 cái uẩn này. The ego attaches to these 5 aspects. It attaches to form, nó chấp vào cái sắc, because it's very vain, tại vì rất là cao ngạo. Yes or no? Yes. Okay, it's attached to feelings, nó chấp vào cái thọ. It wants to feel good, đòi cái cảm giác sướng thôi. Yes or no? It attaches to thoughts, to thinking, chấp vào cái suy nghĩ, cái tưởng, rất thích suy nghĩ. It likes to think, rất là thích suy nghĩ. Yes or no? Activity, kind of hard to explain to you until you get a little bit higher. Nói về cái hành, về cái việc tới trình độ cao thầy mới nói được. Okay, then give me time to research more, Google this. Okay. Say something about it, doesn't it? Activities like heartbeat, respiration. Yeah, heartbeat, respiration, and so forth. How do you manipulate that? There's ways to do that. Yeah. Yeah. For example, you can change people's heartbeat. How? Regulating breathing. Regulate breathing, sexual desire, addiction. Okay? And that's too much, you know. We want to keep it PG for now. Mình nói cái thức á, cái hành, cái vị giật dây cũng được nữa, để thầy muốn đi vào cái đó nó phiền phức quá. Okay? Nó lộ ra những cái bí mật nhà nghề mà chúng tôi không muốn quý vị biết. Okay? And then finally conscious, cuối cùng là cái thức. So, you know, the conscious, you know, you're aware of through your ears, your eyes, your nose, your tongue, your touch, your feelings, and that's how you can manipulate people through those areas of consciousness. Yes? Okay. For example, advertising, subliminal advertising. You heard of that? Yeah. See? Cái vị thấy quảng cáo. Okay. I don't know why is that I go to auto shows, there's always models standing next to a Mercedes and the Jaguars. I never could figure it out. Cái vị thấy cái thức người ta giật dây được, chẳng hạn như đủ cách mà giật dây qua những giác quan, cái vị như là muốn nó thèm ăn thì để cái mùi ăn nó như nó thổi từ cái bếp, nó thổi tới Phật điện. See, for example, for us to prepare you for lunch, what do? These women, they cook and then they put a pot near the door here and they fan it into the Buddha hall. And they would, must be lunchtime already. Yes? Đúng không? So there's so many ways. So see, these are very subtle forms of attacking the ego. Đây thầy giảng cái việc có nhiều cách để mà giật dây cái bản ngã con người. So far so good? Fascinating, cái việc thấy dễ sợ. Life is fascinating. To the Buddhists, they say, wow, it's wonderful how she manipulates me. I sit here and say, wow, people give me food, people dresses differently, or people talk to me differently, or people give me drugs, subliminal advertising. It's fascinating. Ông thầy, mình khi mà học những cái pháp rồi mình thấy cuộc đời nó tuyệt vời dễ sợ. Sao có người nó sống với nhau hay dễ sợ. Như sư cô, bây giờ cô mới công nhận là cô chuyên môn giật dây người ta. Con cái mình là giật dây hết. And she's so proud. She says, I manipulate all my children and grandchildren and their spouses. That's what I do for a living.
to stay in charge. Yes sir. That's life. Cuộc đời nó như vậy. You say you don't. Anyone says I don't manipulate people. Ai nói là tôi không bao giờ giật dây người khác không? Anyone please? Raise your hand please. Anyone who says I don't manipulate people. Có ai dám nói là tôi không bao giờ giật dây người khác không? Please raise your hands. Loud, yes sir. Anyone? I mean, yes? See, that's life. Hay vậy sao không? Anna, have you got it? Yeah? You see, so many things you can do to stay in control. Yeah? So, do the Buddhists learn this to manipulate others? Trong cái Phật giáo người mình học cái này, cái ngũ uẩn này để mình giật dây người khác hả? No, we learn this in order. Học cái này để gì? Để mà destroy our ego, để mình diệt cái bản ngã mình. Unless you recognize how your ego works, how are you gonna kill it? Nếu quý vị không nhận ra được cái bản ngã quý vị, làm sao quý vị diệt nó bây giờ? So the Buddha, he teaches about the 5 heaps, the 5 Skandhas, in order for you to recognize how your ego functions and how you can rise above it, how you can neutralize it. Not to manipulate other people's egos. That's not a Buddhist objective at all. Quý vị thấy không? Đức Phật dạy cái này để quý vị nhận thức được cái ngũ uẩn của mình, để mình tìm cách mình gạt nó, mình diệt nó, mình diệt cái bản ngã mình. Chứ không phải mình học cái này để mình còng cái bản ngã người khác. Is it clear? Yes, sir. So the intermediate stage is learning to resist manipulation. Resist what? Resist manipulation of your ego. So according to our friend here, he says, when I learn Buddhism, I become a sage and you people come and manipulate me, I can resist it. Ông này ông nói là tôi học Phật Pháp, bây giờ tôi trở thành cái thánh nhân rồi, người ta tới tôi giật dây tôi có thể kháng cự lại được. Is that why? Well, I said that's an intermediate stage on the way to losing the ego totally, is to be able to resist it being manipulated. So you're saying they can't manipulate you anymore? Not as well. You cannot have it both ways. Either you manipulate them, it's not 95%, it's 100% or 0. Either you manipulate or you're not manipulated. Which one do you want? There are degrees of being manipulated. You can be manipulated by everything, or you can resist almost everything. Then if you can resist, that means you still can be manipulated. What are you talking about? 95% of the ego is still, if you reduce 95% of the ego, there's still an ego left. Yes or no? Yes. I rest my case. Either 0 or 100%. You cannot say, I want to, I'm happy with 95% of my ego being gone. It doesn't work. 5%, the last 5% is the most evil part. Mình cũng có thể nói là cái bản ngã mình diệt 95%, còn 5% là tốt. Không có. Cái 5% còn lại nhiều khi nó là cái nó tệ nhất của bản ngã quý vị, nó mới còn lại. Như cái cô hiền thông này. Cái phần 5% còn lại, cái mà tệ hại nhất, nó vẫn còn ở đó. Không cách nào mà diệt nó được hết á. It's the 5% you cannot get rid of. It's the most evil part of you, of your ego. That's why in Buddhism we advocate either 0 ego or 100% ego. There's nothing in between.
Thành Phật giáo mình là trắng trợn lắm. Cái gì hoặc là không bản ngã, hoặc là còn bản ngã. Đừng nói thầy 5%, 10%, 20% bản ngã. Nó còn cái bản ngã đó là mình chết ngắt với nó. As long as you have an ego, you're dead. So you can't say, I'm 80% less, more resistant to ego manipulation. It doesn't work like that, my friend. Okay? Đừng có nói là tôi có thể kiềm chế được cái điều kháng cự lại được. Còn bản ngã là vẫn còn chết như thường. You still die. So what do we do? Why? How? What's the advantage in killing the ego? Getting rid of the ego. Cái lời của bản ngã, diệt bản ngã là chỗ nào? Yes. So what? No one, enlightenment is a concept. What does it do for you? People would ask you. They ask you, they say, I teach you meditation so that you become enlightened. People say, really? What's enlightenment? Cứ nói mình học, mình tu để đắc giác ngộ. Người ta hỏi ngay tức người da trắng xứ này, thời buổi văn minh, ta hỏi giác ngộ là cái gì vậy? Oh, you can't explain what enlightenment is. So what's the point? You have to explain in the terms that people understand. Để giảng ra cái phương diện người ta hiểu được. Đừng có nói trừu tượng. I'm not Japanese. I don't go into abstract things. You have to tell me concrete things. Yes? So what's the big deal? Why do I want to get rid of the ego? Bỏ bản ngã làm gì? Ego, as long as it exists, is suffering. You suffer. Còn bản ngã là còn khổ, thưa quý vị. Yes or no? Đồng ý không đồng ý? Everyone goes like this. Yes or no? That's why. You get rid of the ego, you no longer suffer. You only know bliss. Diệt bản ngã, chỉ còn thấy cái lạc thôi, không còn thấy cái khổ nữa. No more suffering. Zero suffering. Meaning what? Nghĩa là sao? No matter what happens to you, you don't suffer. Bất cứ chuyện xảy ra cho quý vị vẫn là không khổ như thường. For example, okay, you are not poor. Vì nghèo dễ sợ lắm. Anyone? Nghèo dễ sợ lắm. Okay, no ego, no suffering. They don't see any problem. Mình nghèo, không có bản ngã, là chẳng thấy gì hết. Whereas you have the ego, you say, oh my God, why am I so poor? How am I going to eat today? How am I going to send my children to school? How? Why is life so hard? Why is life so unfair to me? I'm such a good person. Yes? Quý vị thấy không? Là mình nghèo, cái người thường, có phàm phu, tới còn bản ngã, ta than lên than xuống, nó trời sao đời, cuộc sống tôi nó khổ dễ sợ, nghèo mặt rồi. Tôi là người tốt, tại sao cái chuyện tôi cái nghèo nó độ như vậy được? Whereas if you have no ego, there's no one complaining. Oh, sorry, time is up, right? Okay, come up. Hour and a half. Hey, collect your prize. All right. Hang on. Kodak moment. Just one moment. 1, 2, Mississippi 1, Mississippi 2, Mississippi 4, Mississippi 5, Mississippi 6. Okay, there you go. Hey, good girl. Okay, first come, first serve. Okay. Next. Yeah. Okay. Mississippi 1, Mississippi 2, Mississippi 3. Okay. Smile.
All right. All right. Okay. For the rest of you, for being such good sports, going through the 5 egos, the 5 skandhas, you can have some jelly beans. Những người lớn cho cái viên kẹo. Okay. Candy for the adults. We stoop this low. This is how we get people to come our lecture, sutra lectures. Vì thấy khổ lắm. Giảng kinh phải dụ người ta mới chịu tới nghe giảng kinh. Okay, please pass it around. Please. Yeah. Enjoy. Jelly beans, yes. 40 different flavors. 40 cái hương vị khác nhau. All right. As long as an ego, there's suffering. That is why when you kill the ego, you're happy no matter what happens. Cái bản ngã, cái gì mà diệt rồi đó, bất cứ chuyện xảy ra, cái gì vẫn sung sướng, you're always happy. Always. The wife says, I'm gonna give birth to twins. Vợ nói, này anh ơi, anh mới đẻ ra sinh đôi. Người chồng thường xỉu luôn. The typical husband passes out. But you, if you have no ego, you say, oh, okay. All right? All right. So, the realms. Next, we are in 5458. 458. The realms là cái xứ. Refers to the 18 realms, 18 cái xứ. It's a Buddhist thing. The Buddha dissects it into precisions. He talks about this, the realms are the areas where you actually, when you actually can affect the ego. Cái xứ này là cái mà những cái chốn mà nó có thể ảnh hưởng tới cái bản ngã mình. So you have the sense organs. You can influence the sense organs to affect the ego. You can influence the dust or the objects, which is what you see, the sound, the sight, some people like red, some people like flurry, okay? Some people like praises, some people like to be scolded, okay? So you manipulate these things that these realms are the things that affect your ego. Thành ra cái giới là cái mà nó ảnh hưởng tới cái bản ngã của quý vị. Okay? Chẳng hạn như cái giác quan, qua cái giác quan quý vị, qua những cái trần, bụi trần, như là cái âm thanh mình nghe mình thích, người ta thích khen, người thích bị mắng. Okay? Cái thức, the consciousness, okay, is what goes on between your sense organ, your eye, and the sight. So in between here is called consciousness. Thành ra cái giác quan với là cái trần là hai cái đầu, ở giữa là cái thức. So far so good. The Buddhist teaching is so precise. Đức Phật dạy chính xác dễ sợ lắm. Okay? Okay. Now, ordinary people versus wise people. Người phàm phu với người có trí huệ là sao? For ordinary people, they see the skandhas, the heaps as real, the realms as real. Thành cái người phàm phu thấy cái thức, cái uẩn là có thật, và cái xứ là có thật. Còn cái người mà có trí huệ là nói coi là không có thật. Wise people, they don't look at them as real. Meaning what? Nghĩa là sao? For example, when someone comes to you and say, hey Richard,
Okay? An ordinary person would say, What? What did you call me? Okay? Người ta tới ta chửi một cái. Thì cái người phàm phu sao? Nổi giận ngay lập tức. Right? When someone insults you and call you Richard, you get offended. Yes or no? Meaning that you take the insult as real. Có nghĩa là quý vị coi cái lời chửi này á, là đúng, là sự thật. Yes or no? When someone praises you, it's oh, you're so smart, you're so pretty, and you're so good inside. It's because you take the praise as real. Mình giống người ta khen mình, ta nịnh hót mình thích. Là tại vì mình coi cái lời nịnh hót là nó sự thật. Chứ mình đâu có biết người ta đang gạ tiền mình thôi. You just didn't know they're trying to get your money, that's all. Phải anh cô Lam? Ta gạ mình mới cứ tưởng đâu người ta thành thực với mình. Đâu có cái chuyện đó. Alright? So that's the difference in ordinary people and wise people. Đó là sự khác biệt giữa cái người có trí huệ và cái người phàm phu. Người phàm phu đục cái chụp này. What does it mean? You ordinary because you grasp at everything. Cái chụp, gặp cái chụp này. Okay? Oh, more money. Nhiều tiền quá. Hả? More money. Huh? Let's buy some more lottery tickets. Mua vé số. Anyone buy tickets? Huh? I sure could use a super lotto. Huh? Right? So, ordinary people are the one that they think of all these things that you see are real, therefore they grasp it. Thành cái người phàm phu thấy cái mọi vàng vật đó, là coi như là thật, thành ra họ chụp lấy. Whereas wise people, they are not attached to. Thành cái người mà có trí huệ, người ta không có chấp gì? They are not attached to money, không có tham tiền. Okay? They're not attached to mansions, không có tham nhà cửa. Yeah? They're not attached to praises, không có tham khen. Right? They're not attached, họ không chấp gì hết á. And that is what is in Buddhism meant by they look at things as not real. It's not they're dead or they're blind or they're deaf or something. No! Đừng có nói là cái người có trí huệ là người ta bụi những đuôi, ta điếc, nhìn mà cống như không nhìn. Không có. Ta nhìn mà không chấp. Ta nghe mà không chấp. Ăn ngon mà không chấp. Is that clear? That's the difference between wisdom and confusion. Đó là sự khác biệt giữa trí huệ và cái mê muội. Confused people grasp, attaches to everything. Cái người mà phàm phu, mê muội, ta cứ chụp hoài, cứ chấp trước hoài. Okay? Người trí huệ không sao. The wise people, they don't have attachments. Cái người trí huệ không có chấp gì hết. Okay? And when you're wise, you're not attached, then you is what is called see the non-dualistic nature. Quý vị có trí huệ, quý vị thiệt sự có trí huệ chân chính, quý vị sẽ thấy được cái không còn cái nhị nguyên nữa. Dualistic, for you who are new, dualistic meaning everything in life has opposites that sustain each other. Okay? There's hot that cannot exist unless there's cold. Okay? There's love and there's hate. Love cannot exist without hate. Okay? Cái nhị nguyên là vậy đó, là cái sự đối tượng với nhau. Nó cái gì tốt phải có cái xấu, một cặp song song với nó. Okay? It's like in Buddhism it's called, it's a coin that has two sides. Giống như cái đồng tiền nó có hai mặt vậy đó. It's the same thing. What you see is bad actually has the good side over there. Nói cách khác, cái vị nhìn bất cứ gì nó xấu, nó có cái tốt bên kia. Cái tốt nó có cái xấu bên kia. And conversely speaking, you see something good, actually in the other side there's something bad waiting to happen. Oh yeah. That's called dualistic. Cái đó là nhị nguyên.
That's the nature of life. Cuộc đời nó như vậy. Yes? Questions? Ai thắc mắc gì không? See, it took us almost 2 hours to explain one slide. Tốn 2 tiếng ngồi giảng có một câu. This is why, you know, when we sell these sutra explanation, I told Xianqie, my boys and my girls, that we sell by the words. We don't sell by content. We don't sell by words. The weight of the paper. Okay? Shall we move on? Learn some more? 459, 459 text. Hearing this explanation, Yin Zung was delighted. He joined his palms and said, my explanation of sutra is like broken tiles, whereas your discussion of principles, kind sir, is like pure gold. Yin Zung Wen Shuo Huan Qi He Chang Yin Mou Jia Jiang Jing You Ru Wa Li Ren Zhe Luân Y Yêu Rú Chân Chín. Ấn Tông nghe xong vui mừng chắp tay thưa, sự giảng của tôi tỉ như ngói gạch chỗ luận nghĩa của nhân gia cũng như vàng ròng. 460 Explanation of Sutras. Giảng kinh. This is what monks and nuns are supposed to do. Giảng kinh là cái người xuất gia phải làm. Okay? Especially in this country where we are trying to share the Mahayana. Như cái xứ này chúng ta đang muốn hoàng dương cái Phật Pháp này. Okay? In order to propagate Mahayana, you have to explain sutras. Phải giảng kinh. Why? Because you have to share the proper principles. Dạy cái chân lý cho mọi người. Okay? He says, but you know, Yin Zung, which is a very famous monk back then, cái ông Ấn Tông này, hồi xưa ông nổi tiếng lắm. He's a very famous monk. Okay? He says, when I explain sutras, it's like I'm talking about broken tiles. Okay? Thì ông Ấn Tông mới nói là tôi mà giảng kinh á, giống như là cho người ta gạch bể vậy đó. Ngói bể. Broken tiles meaning that it's not very useful. People cannot use it. Gạch ngói mà nó bể rồi làm sao mà xài bây giờ? Okay? How can you use broken tiles? Làm sao mà xài mấy cái ngói bể? Okay? So he says that's why when I explain sutras to people, they can't really use it. Cái ông Ấn Tông nói, té ra nhân giả giảng kinh hay dễ sợ. Tại tôi mà giảng kinh, người ta chỉ nghe vậy thôi, ta không biết sao dùng cái ý nghĩa của kinh. He says like when I explain sutras to people, they say they're so impressed, I don't understand a damn thing. But when you explain sutras, they know what to do with that. They don't, they know how to use it in their lives. That's what he meant by pure gold. It's of value. It's of real value to people. Cái hay, cái ông Ấn Tông ông nói trắng trợn sợ, ông nói là tôi mà giảng kinh giống như là cho ta ngói mà gạch mà nó bị bể rồi, ta xài không được. Còn mà thầy mà giảng kinh giống như là cho ta vàng vậy. Vàng cái là sao? Vàng rồng vậy là sao? Có nghĩa là vàng rồng vậy là sao? Nghĩa là cái đồ nó quý giá, người ta có thể xài được, có giá trị. Thực tế, it's real, it's useful. Questions? Ai thắc mắc gì không? Cái Phật Pháp mình nó uyển chuyển lắm, không phải khi nào cũng cứng rắn mà giảng như người máy vậy đó. Bữa nay tôi phải giảng một cách là trang nghiêm, phải giảng rồi chuyện là đại sự, không thể nói cười được. Nếu mà người ta vào mà ta thấy mình mà không như vậy, không có đại sự mà trang nghiêm như vậy, ta khinh thường Phật Pháp mình. Okay? You cannot say that I explain sutras, I need to have a stiff upper lip
And then I need to sit straight, look serious. Okay? As if this is the most important thing in life. The most advanced form of knowledge. Okay? Yeah, and sometimes you have to do that. This is what traditionally the Chinese and the people do. But if you do that, okay, you will not be able to appeal to the young generation and to the newcomers. Cái vị biết nếu mà giảng như vậy, cái lý do vì những cái thầy làm giảng như vậy, thành ra những cái người mà trẻ tuổi ta không muốn nghe. What do young people are not interested in that? What do young people want? Người trẻ thích gì? Sắp đẻ song đôi đó. Muốn nghe cái gì? Entertainment. Tôi muốn nghe cái chuyện vui. Yes. If she comes to every Sunday afternoon, cái cô nào mà chiều Chủ nhật gần tới giảng, today we talk about very advanced concept called 5 heaps. Number 1 is form. Number 2 is feeling. Number 3 is thinking. Number 4 it's activity. Number 5 it's consciousness. Remember, this is very advanced Buddhist teachings. I will fall asleep myself. Như thấy giảng thường thông thường mấy thầy mấy cô giảng cứng cáp dễ sợ, giảng mà giống như là sắp chết tới nơi rồi. Hơi thở tắt, còn thều thào, để tôi giảng trước khi tôi chết. Mà cái người ta muốn nghe, ta nghe phải sống động, ta phải nghe cái gì giống như vui chơi một tí. Tại mình phải cạnh tranh với, because why do we have to compete against Sunday afternoon? NFL. It's Tiger Woods on Channel 4. Today is the final round for some kind of FedEx, you know. Quý vị biết không? Thời buổi này là cái thời buổi của sự dư dả, mình phải cạnh tranh dễ sợ lắm. No, I'm not worried about competition. I'm worried about giving you something that's useful to you, that explain things, Buddhism to you in terms that, in the words, in a way that you can understand and find it useful to use in your life. Cá nhân thầy á, thầy không có chú trọng cái mã bên ngoài, không có chú trọng cái tướng là phải. You see, traditionally, let me tell you, traditionally the monks are very stiff. Thường cái truyền thống người giảng kinh đó, là tại vì cái truyền đại sự thành họ rất là trang nghiêm, trang trọng, dễ sợ lắm. Okay, and that is why Buddhism is dying. They cannot reach the young people anymore. Vì như vậy, cái người trẻ ta không tới nữa, ta không muốn học nữa. Okay, because in order for you to understand my lecture today, if I was to stick to the traditional way explaining sutras, the 2 new gentlemen here would be gone. It says it's a total waste of my time. Yes or no? Whereas he stands there for an hour and a half and says, "Oh, these Buddhist guys are so funny." Còn cái ông này mới tới, chân hước chân ráo ngồi xuống nghe tiếng đồng hồ rưỡi, xong nói trời ơi, thế là cái Phật pháp cũng ngộ ha, cũng ngộ, cũng vui ha. Right? Thank you very much. Okay? By the way, this is why the young people don't go to temples anymore. Bởi vì cái biết người trẻ không tới chùa vì vậy, ta không muốn nghe những cái chuyện này nữa. Ông thấy ông sư giảng rồi nhả cái người già nghe, người trẻ họ không giảng nghe được. See, the monks, this is how they explain sutras. That's how they appeal to old people. This is why typically when old people come to my temple, I say, "You call it explaining sutras? It's more clowning around."
Okay? Questions? Yeah, like some people, they put on shades so that they can hide their embarrassment, you know. Okay, 461, 461. We have a few more minutes. Let's try to push further and advance our wisdom. Text. He then shaved Hui Neng's head and asked Hui Neng as his master. Accordingly, under that Bodhi tree, Hui Neng explained the Tung Shan Dharma door. 于是为慧能剃头剃发，愿是为师。慧能随于菩提树下khai tung san phả mẫn. Ấn Tông liền xuống tóc cho ta và nguyện thờ ta làm thầy. Nên Huệ Năng ngồi dưới cội cây Bồ đề khai diễn Đông Sơn Pháp môn. This is Buddhist humor. Cái này là cái khôi hài của Phật Pháp. I mean, this is Buddhist humor. Okay. So this monk here is very famous monk. Cái ông sư này, this is so Buddhist. Cái này Phật Pháp mà là. For a famous monk to shave your head is a big honor. Quý vị biết không? Một ông đại hòa thượng mà cạo đầu với quý vị một cái đại ân huệ. Đại ân huệ. So for us to send 6 people last month, this month, to go and receive full ordination from this senior monk, okay, it's a huge honor he's giving us. He gave us. Thành ra mình gửi 6 người đi mà thọ cụ túc giới với ông hòa thượng này là một cái chuyện đại ân huệ. Đại ân huệ. No two ways about it. It's a huge favor he bestowed upon our temple. Okay? So that's what In Dung did to Huệ Năng. He says, I will shave your head for you. Là nói Ấn Tông cạo đầu cho Huệ Năng là cái ân huệ rất lớn. And then what did he do? After Huệ Năng became a monk, he says, will you be my teacher? I vow to be your disciple. Xong cái chuyện khôi hài Phật Pháp ở chỗ này là tại vì sau khi mà Huệ Năng thành một người tăng rồi, chân ứ chân ráo rồi, thì Ấn Tông mới phát thệ, nó là tôi nguyện sẽ tôn ông làm thầy của tôi. Tức cười không? Mình cạo đầu để cho ta làm dưới trướng của mình, xong quỳ xuống lên trướng tôi. That's a Buddhist humor. You see that? Buddhist humor, when you shave someone, you are my follower. And then after he became your follower, you kneel down and say, I be your follower. So Buddhist. Phật Pháp có cái khô hài như vậy đó. What does it say? What does it show? Substance. Đây là cái giá trị của cái phẩm lượng, chứ không phải là cái bề ngoài. Okay? The outside is I shave your head. Therefore, the hierarchy says, the worldly hierarchy says, yes, I'm above you. Thành ra quý vị thấy không? Về cái thể tướng bên ngoài đó, mình cạo đầu cho người ta đó là mình cao hà hơn người ta, cao cấp hơn người ta. Thì cái đó là chấp tướng. It's attaching to hierarchy. In Dung is a far better monk than that. That monk, cái ông Ấn Tông là một người phi thường. He's not attached to hierarchy, không có chấp vào cái giai cấp. Ông nói, ông chỉ muốn khai mở trí huệ mình thôi. He's so happy to find a competent teacher and says, I want to learn from you. Okay? There's questions you should be asking. Cái câu hỏi quý vị nên hỏi. Why did Huệ Năng have to shave his head? Tại sao Huệ Năng phải cạo đầu làm cái gì? Right? What's the big deal? Because this is Buddhist tradition. Đây là cái truyền thống người Phật Pháp mình.
says you cannot teach unless you are a monk. You cannot teach the Buddha Dharma unless you are a monk. Thành ra cái truyền thống Phật giáo nên từ xưa tới nay đó, quý vị không nên dạy Phật pháp trừ phi quý vị là một người tăng. That's Buddhist tradition. What does it have to do with you? Nó có liên quan gì tới quý vị? What does it have to do with you? What does it mean to you? Nghĩa là sao? Yes, sir. It means I'm excused from trying to teach people what I know. Absolutely. Very good. Meaning that you are not supposed to teach others Buddhism. You are not. Only monks are supposed to do that. Nói cách khác là cái người tại gia không nên dạy Phật pháp người khác. Sư mới có quyền dạy. That's Buddhist tradition. Okay? Meaning what? It doesn't mean that you cannot teach. Buddha never said that. Buddha says, shut up. What do you know about Buddhism? The Buddha says, if you know about Buddhism, explain. But don't say that it's your Dharma. Say it's that monk's Dharma. It's Huineng's Dharma, not your Dharma. Then you can explain it. Nói cách khác là khi người tại gia, Đức Phật không cấm quý vị giảng pháp. Để lúc quý vị giảng pháp và nói rõ ràng cái pháp này là pháp của tôi, mà cái pháp của ông sư kia. You see, I'm smart. When I first started, lúc đầu thầy làm sao? I start teaching chant. Thầy dạy thiền, thầy dạy cái gì? I said, I don't know much about chant, but what I'm teaching you is this Dharma. Lúc đầu thầy cũng vậy. Thầy nói cái gì, thầy không biết cái nhiều thiền. Mà cái thiền thầy dạy cái vị đây là từ cái ông sau này nè. Is that clear? It's not false modesty. It's true. I learned that from him. I didn't invent it. Cái đó sự thật. Thầy đâu có chế ra đâu. Sự thật nó như vậy. It's also consistent with our tradition. Nó có sự tương ưng với cái truyền thống của mình. Lay people I send out to teach chant. Okay? I stress. I tell them. Okay? Do not say that you understand meditation better than another monk and another nun. You don't ever say that. Cái người phàm phu, người tại gia mà đi dạy Phật Pháp, đi dạy thiền đi nữa, không được bao giờ nói, học trò thầy không được bao giờ nói, tôi hiểu cái thiền hơn ông sư kia. You can say that the venerable monk over there, venerable nun over there, okay, they are much more experienced than me. No two ways about it. Mình có quyền nói, ông sư kia, bà cô kia biết Phật Pháp nhiều hơn tôi. Okay? What I'm telling you, I'm teaching you is from my teachers, not mine. Mà cái mà tôi dạy cái vị ngày hôm nay là cái của ông thầy tôi, không phải của tôi. So there's no point in comparing me with the other, me as a lay person with the other monks and nuns. It's not fair comparison. It's no comparison. Okay? Nên họ không thể nào so sánh, nó là so sánh quý vị là người tại gia với người sư đã dạy 20 năm trời, dạy mỉm cười 20 năm trời, 40 năm trời, 60 năm trời, sao quý vị so sánh họ được? Ok? Nhưng đều cái so sánh phải so sánh cái pháp của ông thầy của tôi đó với cái pháp người ta. You compare the two dharmas. You don't compare people. Ok? Questions? Ai thắc mắc gì không? That's being wise, okay? Well, what we do, even as us monks, we also tend to tell you that we repeat these teachings from these really enlightened people because we don't have their wisdom. Therefore, it's better, we serve our purpose by sharing with you words from the wise, okay? That you can trust. Thành ra ngay cái người xuất gia cũng phải khôn ngoan, phải dạy những cái lời của những người có tổ sư, người có trí huệ. Đừng nói cái này của tôi. Okay? Because if you really have wisdom, you would never say you are a wise person. Cái người có trí huệ không bao giờ nói mình là có trí huệ. Không bao giờ. Okay? Questions?
And Hui Neng explained his Tungshan Dharma door, East Mountain Dharma door. See, even Hui Neng, who is the 6th Patriarch, who has very high level wisdom, he still says, my Dharma comes from the prior teacher at East Mountain. Did it really? Yes. That's where he got it from. He knew nothing until he went there. So the base of his knowledge, wisdom, is from East Mountain, that place where the 5th Patriarch was. Anh quý vị thấy không? Ngay Ngài Huệ Năng là lúc mà giảng Pháp, Ngài cũng nói, tôi cái Pháp Đông Sơn này là cái Pháp, cái nơi Đông Sơn cái nơi Ngài Ngũ Tổ ở. Tại sao? Tại tôi học cái Pháp này từ Ngài á. Trước khi tôi tới đó tôi đâu có biết gì đâu. Ngày nay tôi có được tại nhờ cái Pháp đó, đâu phải tôi chế ra đâu. I didn't invent this. It originated from over there. Okay? What does it mean? Nghĩa là sao? It means that it has to do with certification. Nó có liên hệ tới cái chứng nhận. They certify that this Dharma is consistent with the East Mountain Dharma. Therefore, you can believe it is a good Dharma for you. Sau này cái Phật Pháp mình Đại Thừa mình có gọi là cái chứng nhận như vậy. Chứng nhận là cái này cái Pháp này nguồn gốc nó đúng và nó có lợi cho quý vị mới gọi là chứng nhận. Đấy. Còn cái người mà không có trí huệ, tao nói cái này cái của tôi, cái này của tôi là giỏi dễ sợ, tôi là đại sư. And so the people who know wisdom says, I'm the great master, I'm the supreme master. There's no one above me. Until you become a Buddha, there's always someone wiser than you. Tới khi quý vị thành Phật, quý vị biết không? Biết bao nhiêu người có trí huệ hơn quý vị nhiều lắm. Biết bao nhiêu người. Đếm không xiết không nữa. Người ta không thèm dạy quý vị thôi. They just don't bother teaching you. That's all. Because you're too stupid, too arrogant. Ta quý vị dốt vừa ngạo mạn nữa. Dạy quý vị làm cái gì? Okay? All right. Time is up. Thank you so much for coming. Next time, 463. Ngừng lại ở đây. Tuần sau mình tiếp tục. I still have some more lanterns. Có ai muốn đi rước đèn Trung Thu? Not restricted to children. Adults can get one too. Người lớn cũng có quyền lấy nữa. I still have 3 more. Trung thu em rước đèn đi chơi. Anyone? You can bring some back to your children. Hey, Sabina, here. Yeah. Okay, this is for the twins. Sabina? Yeah. Get one for Sabina. Thank you, everyone. Okay, I have one more. One more. How about Sabina's sister? Which one? Ngày này nói quá trời, quên uống trà quá. Trời đất ơi, bữa nay xong rồi.